chứ có ngờ đâu là chuyện ấy. Vẫn như bếp than hồng âm ỉ cháy với tàn trôn. Thảm cành chớ treo mà thầm gọi cô nhân ơi, sao cho vẹn nghĩa chúng ta. Con đò xưa đã tắt rời bản cố, sao bến cũ vẫn ân tình còn lưu luyến đò xưa. Má rớt con, má rớt rồi, má rớt rồi. Ai đã giết thơ kể chuyện bâng qua làm cho má rối lòng. Má cẩn thận nha má. Tại sao má sân sốt gọi đó là chồng? Má hãy em đừng nghe những lời thăm dò có nguyện đương đầu với kẻ bất lương. Kì bà nói chính là sự lâu nay mà không tiện nói vì sợ con chịu cảnh đau buồn. Nhưng hôm nay con đã lớn, con mơ rồi luôn thầy. Con bình tĩnh nghe má nói nè Quyền. Má có một đời chồng trước khi về. Má ăn ở với lại ăn tốt của con đây. Ôi người mẹ thiên diệu thôn lớn nửa đường dài ngắn tớ lòng vẫn dương. Em qua đây chị diễn. Thôi mắt còn hè đã diễn nè. Người cất đã hôn tên thật là dối.